Sự kiện Genesis Sale của Digipass đang cháy hàng khi rất nhiều người chơi sẵn sàng đầu tư để nhận về cho mình hàng loạt ưu đãi và phần thưởng hấp dẫn. Và một trong những điều khiến đợt sale này cực hot đến từ những phần thưởng trong hệ thống Daily Reward. Và nếu muốn tìm hiểu thêm những thông tin liên quan đến sự kiện này, hãy nhấn vào link trong phần comment để biết thêm chi tiết nhé! Hello Neighbor hù dọa cả những người tạo ra nó. Bạn có biết cái tên Hello Neighbor xuất hiện lần đầu trước công chúng dưới dạng bản thử nghiệm alpha trên trang web của Dynamic Pixel vào năm 2015. Trò chơi nhanh chóng nhận được sự ủng hộ của không ít game thủ, vừa đủ để nó giành được một slot trong chương trình Steam Greenlight và lên kệ dưới dạng một trò chơi Early Access. Bên cạnh đó, nhà phát triển Dynamic Pixel cũng mở một chiến dịch Kickstarter riêng để kiếm thêm kinh phí phát triển game. Sau thời gian chờ đợi, đến ngày 29 tháng 9 năm 2016, phiên bản Pre-Alpha đầu tiên của trò chơi đã chính thức được ra mắt. 4 phiên bản thử nghiệm Alpha khác được giới thiệu trong khoảng gần một năm sau đó, từ Alpha 1 đến Alpha 4, trước khi bắt đầu thử nghiệm Beta vào giữa tháng 7 năm 2017. Tất cả các phiên bản thử nghiệm này đều nhận được sự khen ngợi khá nhiệt tình của game thủ, khiến Dynamic Pixel tự tin ấn định ngày phát hành chính thức là ngày 29 tháng 8 năm 2017. Nhưng cuối cùng họ đã phải hoãn lại và chỉ tung nó ra thị trường vào ngày 8 tháng 12 năm 2017 dành cho PC, Xbox One. Sau đó không lâu, game được chuyển hệ lên Nintendo Switch, PlayStation 4 và các thiết bị di động khác. Điều đáng tiếc là trong khi các phiên bản thử nghiệm rất được yêu thích, tựa game Hello Neighbor hoàn chỉnh lại không có được sự đón nhận nồng nhiệt như vậy. Trò chơi nhận được đánh giá tiêu cực từ các reviewer chuyên nghiệp. Họ chỉ trích lối chơi, cách điều khiển và các vấn đề kỹ thuật, chẳng hạn như hiệu ứng vật lý khá kém, trong khi cốt truyện và phong cách hình ảnh được khen ngợi. Tuy nhiên, có một điểm chung mà tất cả game thủ lẫn reviewer đều chê là AI của game, bởi vì nó quá thông minh. Quá trình phát triển Hello Neighbor thực ra cũng không suôn sẻ. Trong 3 năm phát triển, đã có nhiều lần Dynamic Pixel phải xé nháp làm lại đến mức phong cách đồ họa của game cứ gọi là thay đổi xoành xoạch. Nhà thiết kế của game Nikita Kolesnikov nói rằng ban đầu trò chơi đi theo hướng hiện thực, nhưng sau nhiều lần thay đổi thì Hello Neighbor đã trở thành một tựa game có hình ảnh bị lai giữa phong cách của Tim Burton và phim của Pixar. Họ không cố ý làm ra những hình ảnh này, mà đó chỉ là kết quả của sự kết hợp giữa nhiều phong cách hình ảnh của nhiều họa sĩ và lập trình viên mà thôi. Cũng theo lời đội ngũ phát triển, thì hình ảnh hoàn thiện của Hello Neighbor chịu ảnh hưởng lớn nhất đến từ bộ phim truyền hình khoa học viễn tưởng Orphan Black của Canada. Trong phiên bản đầu tiên của trò chơi, ông hàng xóm hắc ám là một điệp viên, tương tự như các monitor trong Orphan Black, và điều này tạo ra cảm giác hồi hộp khi game thủ cố gắng tìm hiểu xem những gì đang xảy ra trong ngôi nhà của ông ta. Kể từ đó, cả cốt truyện lẫn thiết lập tổng thể của game đã được thay đổi tổng cộng 4 lần trong quá trình phát triển trước khi đi đến kết quả cuối cùng. Những lần hủy game làm lại từ đầu này thậm chí còn ảnh hưởng đến định hướng của trò chơi. Có thể bạn chưa biết, nhưng ban đầu Hello Neighbor không phải là một tựa game kinh dị. Theo lời của nhà thiết kế Kolesnikov chia sẻ, thực ra thì họ định làm một tựa game giải trí và trộn chút yếu tố căng thẳng hồi hộp trong đó. Game thủ sẽ chơi trò cút bát với ông hàng xóm bí ẩn. Hello Neighbor được thiết kế để trở thành một trò chơi hướng tới cộng đồng, trong đó mọi người chia sẻ, thảo luận và chơi cùng nhau. Tuy nhiên trong quá trình phát triển game, có những khoảnh khắc mà trò chơi trở nên đáng sợ cực kỳ, đặc biệt là với những người nhạy cảm và có trí tưởng tượng phong phú. Cảm thấy ý tưởng mới có nhiều không gian phát triển nên Dynamic Pixel quyết định làm tới theo xu hướng này. Và kết quả là Hello Neighbor biến thành một trải nghiệm căng thẳng khi game thủ bị mắc kẹt giữa những tình huống giật gân kinh hoàng, đặc biệt là khi các thể loại nhạc cụ dây trỗi lên đầy réo rắt mỗi khi ông hàng xóm đến quá gần người chơi. Một cựu nhân viên của Dynamic Pixel từng hài hước kể lại rằng vài nữ họa sĩ của chúng tôi không bao giờ chịu chơi game một mình và nói rằng nó quá sức đáng sợ. Nguyên nhân chính của điều này dĩ nhiên là ông hàng xóm xuất quỷ nhập thần của game, luôn tóm lấy game thủ một cách hết sức bất ngờ, đi kèm tiếng nhạc hiệu đầy rùng rợn. Điều này đặt ra cho chúng ta một câu hỏi: nhà phát triển đã làm gì để tạo ra ông hàng xóm Peterson đáng sợ như thế? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu đáp án cho câu hỏi này trong phần tiếp theo. AI nguy hiểm của ông Peterson được làm ra như thế nào?
Với một trò chơi mà bạn là kẻ xâm nhập và cố gắng giải hàng loạt câu đố logic khác nhau để tìm kiếm những bí mật khủng khiếp được che giấu trong một ngôi nhà lạ lùng. Đội ngũ phát triển muốn game thủ phải luôn trong tình trạng nơm nớp lo sợ và đề phòng. Họ không thể làm điều này thông qua hình ảnh. Dù sao thì phong cách đồ họa của game đã được xác định là kết hợp giữa hoạt hình Pixar với tranh của Tim Burton. Vậy nên, nhóm phát triển quyết định tập trung vào việc làm ra một AI thực sự đáng gờm, đủ thông minh để khiến cho người chơi phải không ngừng nhìn lại sau lưng mình trong khi tìm kiếm những manh mối và giải đố. Để hiểu cách hoạt động của nó, chúng tôi tìm kiếm những thông tin mà Dynamic Pixel chia sẻ về quá trình phát triển từ game này, và may mắn tìm được. Trong một cuộc trao đổi với tờ Game Developer, nhà thiết kế chính Nikita Kolesnikov của Dynamic Pixel đã tiết lộ nhiều điều về AI đó. Ban đầu AI của ông hàng xóm chỉ scan môi trường để tìm xem game thủ có thể ở đâu, và sau đó sẽ đến đặt bẫy tại các vị trí đó. Nhưng cách tiếp cận này chưa đủ thử thách và không tạo ra được sự căng thẳng cần thiết cho trò chơi. Nên về sau Dynamic Pixel đổi sang một hướng khác, cho phép AI của họ phát triển và học hỏi từ mọi hành vi, lựa chọn của bạn. Bây giờ ông hàng xóm sẽ phân tích cách người chơi tương tác với trò chơi. Bạn có thể ở đâu vào lúc này, bạn đã chạy trốn theo hướng nào và như thế nào. Cái bẫy nào sẽ hoạt động tốt hơn để bắt người chơi nếu anh ta lặp lại các hành động vừa qua. Cứ sau mỗi lần úp sọt người chơi không thành công, ông Peterson sẽ suy nghĩ kỹ xem lần sau mình có thể làm gì tốt hơn để bắt được bạn. AI này thu thập dữ liệu từ các hành động của người chơi, phân tích nó và cố gắng counter lại dựa trên những điều mà nó đã học được. Đầu tiên, nó sẽ cố gắng xác định vị trí gần đúng của người chơi dựa trên âm thanh mà người chơi tạo ra trong nhà và những thay đổi xung quanh ngôi nhà do người chơi tạo ra, như cửa mở hoặc đóng, cửa sổ bị hỏng, đồ vật bị xô lệch, nằm sai vị trí trong nhà. Nhờ đó, ông hàng xóm có thể biết được hướng đi của bạn, sau đó bắt tay vào việc đặt ra những cái bẫy cho phép ông ta theo dấu và trì hoãn bước chân của người chơi. Cách lập trình AI này thực ra không mới, bởi nó đã được sử dụng trong tựa game kinh dị Alien Isolation và khiến game thủ phải toát mồ hôi hột vì trí tuệ của con alien. Nhưng khi đến với Hello Neighbor thì bằng cách nào đó nó lại càng đáng sợ hơn nữa. Có lẽ là vì bối cảnh đời thường của Hello Neighbor gần gũi hơn nhiều so với con tàu không gian của Alien. Nhưng lý do không quan trọng, điều quan trọng là nhà phát triển đã thực sự tìm ra cách để khiến người chơi luôn phải lo lắng, đề phòng. Đôi khi, những sai lầm nho nhỏ cũng góp phần làm cho game trở nên đáng sợ hơn nữa. Ví dụ như trong một tình huống chơi thử, Tester dùng radio của mình để đánh lạc hướng ông Peterson, nhưng rồi cũng bị bắt và không thể thu hồi chiếc radio. Khi game thủ reset lại cuộc chơi ở nhà mình, họ bất ngờ thấy ông hàng xóm tiến thẳng về phía mình với chiếc radio trong tay và ném nó thẳng vào họ. Đây là một tình tiết hết sức bất ngờ và đáng sợ mà đội ngũ phát triển không thể hiểu được tại sao. Mãi sau này, Dynamic Pixel mới nhận ra rằng mình đã lập trình cho ông hàng xóm trả các vật thể về lại đúng chỗ của nó, nhưng do họ quên lập trình khả năng nhận biết được đâu là đồ của mình và đâu là đồ của bạn, mà chỉ biết vật thể ban đầu nằm ở đâu. Ông ta rời khỏi căn nhà của mình và khiến Tester hết hồn, tưởng mình sắp bị làm thịt. Tuy nhiên, Kolesnikov đề cập rằng họ không thể giữ nguyên AI này trong sản phẩm cuối cùng, mà phải nerf bớt trí tuệ của ông hàng xóm trước khi game ra mắt. Do nó quá thông minh, những người chơi mới làm quen với Hello Neighbor gần như không thể vượt qua được các căn phòng đầu tiên và đạt được tiến bộ. Họ đã phải dùng một AI khác trong giai đoạn đầu nhằm giúp game thủ có thể học được làm thế nào để đối phó với ông hàng xóm trước khi gặp phiên bản thông minh hơn. Điều thú vị là Hello Neighbor nói chung và AI này nói riêng đã đặt ra nhiều thử thách cho đội ngũ phát triển, nên Studio Dynamic Pixel cần thêm người. Từ một team chỉ gồm 2 người vào năm 2014, Dynamic Pixel trở thành một studio nho nhỏ với 7 thành viên vào cuối năm 2017, khi trò chơi chính thức phát hành trên Steam. Dù vậy, như bạn đã biết, thì khi bản chính thức của game ra mắt, rất nhiều game thủ cũng như nhà phê bình sôi máu vì AI của game. Họ chỉ trích AI này là quá bá đạo, khiến trò chơi mất vui đi khá nhiều. Quả thật, đây là một lời chỉ trích hợp lý, bởi đôi lúc bạn có thể nghĩ rằng ông hàng xóm chơi gian lận, hack wall, đi xuyên tường. Nhưng thực ra thì không. Đơn giản là nó học quá nhanh và những ai không liên tục thay đổi phong cách chơi của mình sẽ bị tóm cổ gần như ngay lập tức. Đội ngũ phát triển game nhận ra rằng họ đang xây dựng một trò chơi không dành cho game thủ casual và quyết định theo tới cùng. Do đó, game né tránh những câu đố dạng cầm tay chỉ việc game thủ mà chỉ đặt ra vấn đề rồi để mặc cho game thủ tìm cách giải quyết. Kolesnikov nói rằng bất kỳ câu đố nào trong trò chơi cũng đều yêu cầu bạn phải điều tra và phải thử nghiệm, và game không cung cấp bất kỳ sự giúp đỡ nào ngoài mối đe dọa đến từ ông Peterson. Theo đó, khi tham gia vào game, nghĩa là bạn phải chấp nhận việc logic của các câu đố được thiết kế bằng cách suy luận ngược. Ví dụ, mục tiêu của người chơi luôn luôn là xuống tầng hầm để tìm ra bí mật mà ông Peterson che giấu.
Như vậy, đội ngũ phát triển sẽ bắt đầu với tầng hầm và suy nghĩ thông qua quy trình hợp lý. Game thủ muốn làm gì? Họ muốn mở cửa tầng hầm. Và để mở cửa được tầng hầm, họ cần chìa khóa tầng hầm và tháo các tấm ván gỗ chặn cửa. Sau đó, các đáp án cho những câu đố này cũng như các loại bẫy rập mà ông Peterson có thể đặt ra sẽ được thiết kế sao cho game thủ luôn có nhiều lựa chọn để vượt qua thử thách, chỉ cần họ đủ khéo léo và khôn ngoan. Không thành công vang dội nhưng vẫn rất thú vị. Như bạn đã biết, phiên bản đầu tiên của trò chơi không nhận được sự đón nhận như mong đợi vì nhiều vấn đề khác nhau, từ kỹ thuật đến AI. Nhưng ý tưởng gameplay và cốt truyện của trò chơi vẫn đủ cuốn hút để nhà phát triển làm ra thêm một loạt game khác nữa. Đầu tiên, phải kể đến phần tiền truyện của Hello Neighbors Hide and Seek được nhà phát triển Dynamic Pixel công bố vào tháng 8 năm 2018, hơn một năm rưỡi sau ngày phát hành tựa game gốc. Hide and Seek đề cập đến những sự kiện đã xảy ra trong gia đình ông Peterson, khiến ông trở thành một người sống ẩn dật như bạn đã thấy. Cách chơi của tựa game này không hoàn toàn giống như người tiền nhiệm, và các nhân vật cũng được thay đổi. Người chơi điều khiển Maya, cô con gái của ông Peterson, để chơi trò trốn tìm với anh trai của cô trong nhiều tình huống khác nhau, nhưng cuối cùng kết thúc bằng cái chết do tai nạn trong phiên bản gốc. Được phát hành lần đầu tiên vào ngày 7 tháng 12 năm 2018, tuy nhiên nó lại không được biết đến nhiều như phiên bản gốc. Chẳng hạn như trên Steam, game ra mắt vào tháng 12 năm 2019, trễ hơn một năm, nhưng cho đến nay nó chỉ mới được hơn 200 game thủ đánh giá và nhìn chung thì được khen ngợi nhờ gameplay phiêu lưu giải đố thú vị, nhưng bị chê do không cho game thủ biết mình cần phải làm gì mà phải lần mò khắp các căn nhà để cầu may trong khi bị ông anh Aaron truy đuổi. Kế đó là tựa game Secret Neighbor, một trò chơi cho phép nhiều game thủ cùng nhau tham gia vào cuộc vui. Trong game, 6 người bạn của Nicky cần tìm cách giải cứu cậu bé khi cậu bị nhốt trong nhà ông Peterson. Game chia người chơi thành các lớp nhân vật khác nhau với bộ kỹ năng khác biệt, nhưng mục tiêu chung thì vẫn vậy: tìm kiếm chìa khóa, mở cánh cửa dẫn tới hầm ngầm. Bên cạnh đó, game kết hợp cả yếu tố phản bội bởi một trong số những đứa trẻ này là ông Peterson ngụy trang. Ông ta có những kỹ năng riêng của mình để đánh lạc hướng những người chơi khác và ngăn cản họ đạt được mục tiêu giải cứu Nicky. Khác với phiên bản Hide and Seek, tựa game này được đón nhận một cách nồng nhiệt hơn rất nhiều bởi yếu tố multiplayer của nó. Nhiều fan của series nói rằng họ không còn chơi phiên bản gốc nhưng vẫn gắn bó với trò chơi này để bị hù dọa cùng nhau hoặc cùng giải cứu Nicky. Tuy nhiên, game khá thiếu nội dung và nhiều bug, bởi sau khi phát hành nó vào tháng 10 năm 2019, nhà phát triển bỏ mặt trò chơi để quay sang làm một tựa game multiplayer khác nữa là Hello Engineer. Trong Hello Engineer, game thủ sẽ không cần phải đối mặt với những tình huống đáng sợ thường xuyên như trước. Một nhóm game thủ sẽ cùng nhau thám hiểm công viên bỏ hoang của Raven Brooks và thu thập các loại vật liệu để chế các loại máy móc trong khi né tránh ông Peterson. Đến ngày 13 tháng 6 năm 2020, thêm một trò chơi khác nữa là Hello Guest được công bố dưới tên gọi Late Night Shift, tức ca đêm. Bản demo của game được ra mắt ngay cùng ngày và sau đó nó được tiết lộ là bản thử nghiệm pre-alpha cho Hello Neighbor 2. Trong vài tháng sau đó, lần lượt các phiên bản Alpha 1 và Alpha 1.5 được công bố giúp game thủ có được cái nhìn chi tiết hơn về phiên bản kế nhiệm này. Bản đi một thời gian, đợt thử nghiệm beta của game đã khởi động vào ngày 7 tháng 4 năm 2022, nhưng chỉ dành cho PS4 và PS5. Và những ai đặt trước game sẽ được tham gia beta ngay lập tức. Dự kiến sẽ được phát hành chính thức vào ngày 6 tháng 12 2022 tới đây. Một bộ phim hoạt hình Hello Neighbor cũng đã được công bố vào tháng 4 năm 2020. Toàn bộ nội dung của bộ phim được thực hiện tại tổng hành dinh của Tiny Build ở Seattle, Mỹ. Cho đến thời điểm hiện tại, bộ phim này chỉ mới trình chiếu tập pilot với tên gọi Breaking and Entering ngay ngày công bố, nhưng đã được đón nhận nhiệt tình. Hơn 11 triệu người đã xem nó ngay trong tuần lễ đầu tiên. Giám đốc điều hành của Tiny Build là ông Alex Nichipochik nói rằng thành tích thể hiện sức mạnh của thương hiệu Hello Neighbor. Có lẽ chính điều này đã khuyến khích Tiny Build đầu tư vào Dynamic Pixel và Hello Neighbor không lâu sau đó. Cụ thể, nhà phát hành Tiny Build đã mua lại Dynamic Pixel vào tháng 7 năm 2020 để thành lập một studio mới có tên gọi là Eerie Guest Studios, tạm dịch là vị khách lạ lùng, và đầu tư thêm 15 triệu USD để tiếp tục phát triển series Hello Neighbor. Không rõ sau Hello Neighbor 2, liệu nhà phát triển có kế hoạch làm ra những phiên bản tiếp nối hoặc spin-off hay không? Bởi cho đến thời điểm hiện tại, vẫn chưa có một trò chơi mới nào được công bố do họ đang tập trung vào việc hoàn thiện Hello Neighbor 2. Vậy nên chúng ta có thể kết luận rằng dòng game Hello Neighbor vẫn có một tương lai tươi sáng dù chỉ có một trong số 4 tựa game đã ra mắt của nó thực sự thành công. Điều gì thực sự xảy ra trong Hello Neighbor? Sau khi đã xem tất cả những điều trên, có thể bạn vẫn chưa muốn chơi hoặc quyết định không chơi Hello Neighbor, nhưng lại muốn biết điều gì đã xảy ra trong tựa game này.
Bọn tôi sẽ giải đáp thắc mắc đó ngay cho bạn trong mục này với một tóm tắt chi tiết về những tình tiết đã xảy ra trong game. Chú ý là phần này kết hợp thông tin từ trong game, tiểu thuyết nên có phần hơi khác với nội dung của bản game gốc. Nếu bạn có ý định chơi game thì nên tạm dừng ở đây và quay lại sau khi đã hoàn tất Hello Neighbor nhé. Trong Hello Neighbor, bạn là một cậu bé có tên Nicky Roth. Vào năm 1995, cậu bé cùng bố mẹ mình là Jay và Luann chuyển đến sống tại thị trấn Raven Brooks, Missouri. Gia đình nhỏ này phải liên tục chuyển đi nhiều nơi do không tìm được công việc ổn định. Tại căn nhà mới, Nicky đã chọn được phòng ngủ của mình và nghịch ngợm bộ đồ nghề mở khóa trước khi bày biện đồ đạc vào phòng. Ở bên kia đường, một cậu bé có tên Aaron Peterson tò mò quan sát gia đình mới dọn vào, và khi thấy kỹ năng của Nicky với bộ đồ nghề mở khóa, Aaron đã khen ngợi Nicky. Cả hai nhanh chóng trở thành bạn bè. Nicky biết được rằng Aaron còn có một cô em gái tên là Maya Peterson. Họ lang thang trong thị trấn cùng nhau và ghé qua một công viên bỏ hoang gọi là Quả Táo Vàng, Golden Apple. Một ngày nọ, khi Nicky ở công viên Quả Táo Vàng, Maya xuất hiện và nói với Nicky rằng bố mình đang ngày một tồi tệ hơn. Những thắc mắc về gia đình Peterson tiếp tục tăng lên trong lòng Nicky khi bà Diane Peterson, mẹ của Aaron và Maya, qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi, nhưng Maya không có mặt trong đám tang của bà ấy. Còn Aaron lại nói với Nicky rằng đừng tìm cậu ta nữa, rồi Aaron mất tích luôn sau đám tang. Cậu bé chỉ để lại cho Nicky một mảnh giấy có dính máu với nội dung tôi làm cho những điều tồi tệ xảy ra. Trong khi ông hàng xóm Theodore Peterson nói rằng cả Aaron và Maya đều đang ở với Lisa, người họ hàng của mình ở Minnesota. Nicky không hề tin điều đó. Cậu muốn biết về số phận thực sự của hai người bạn của mình. Cậu bé nhờ ba người bạn khác là Enzo, Trinity và Marissa giúp đỡ tìm kiếm họ. Bằng cách mạo hiểm lẻn vào nhà Peterson để đánh cắp quyển danh bạ điện thoại, Nicky gọi cho Lisa, nhưng bà lập tức cúp máy khi nghe Nicky nhắc tới hai anh em Aaron và Maya. Sau đó không lâu, Theodore Peterson đột nhập vào phòng của Nicky để lấy lại quyển danh bạ điện thoại. Hàng loạt vụ phá phách xảy ra trong thị trấn và tất cả manh mối đều chỉ ra rằng Nicky là thủ phạm, dù cậu bé không hề biết chút gì. Cũng trong khoảng thời gian này, Nicky tìm được một chiếc túi bị chôn trong vườn nhà Peterson. Trong đó có một cuốn băng quay lại cảnh Maya rơi khỏi mái nhà Peterson. Aaron nghĩ mình là thủ phạm gây ra cái chết của em gái và gọi mình là quái vật. Đây có lẽ chính là lý do mà cậu bé để lại mảnh giấy nhuốm máu cho bạn của mình. Một ngày nọ, Nicky quyết định đột nhập vào nhà Peterson từ phòng của Aaron với quyết tâm tìm được bạn mình. Nhưng căn phòng của Aaron không có dấu hiệu có người ở và nổi bật với một cái công tắc lạ mắt. Nó mở ra một thang máy nhỏ dẫn đến phòng của Maya, nơi Nicky tìm được một chìa khóa màu đỏ. Chiếc chìa khóa này mở ra cánh cửa xuống tầng hầm nhà Peterson. Nicky tin rằng nơi đây ẩn chứa đáp án cho điều mình muốn biết. Và quả thực Nicky đã tìm được điều đó. Aaron đang ở trong tầng hầm này, trong một căn phòng được ông Peterson xây dựng để giấu kín cậu bé, với hy vọng giữ bí mật về cái chết của Maya. Tuy nhiên, vụ đột nhập của cậu cũng bị ông Peterson phát hiện. Nicky bị nhốt dưới tầng hầm này lâu đến mức cậu bé không còn có khái niệm về thời gian. Khi trốn thoát được và trong lúc bị ông hàng xóm truy đuổi, một tiếng thét thê thảm phát ra từ ngôi nhà của gia đình Peterson khi ông ta quay trở lại để xem điều gì xảy ra với con trai mình. Nicky không quay trở lại mà tiếp tục bỏ chạy, rời thật xa ngôi nhà đã giam giữ mình suốt thời gian qua. Chúng ta gặp lại Nicky một lần nữa vào nhiều năm sau đó, khi cậu nhóc ngày xưa nay đã là người lớn sống trong căn hộ riêng của mình. Nhưng cũng chẳng được lâu, do không thể đóng tiền nhà, cậu bé bị đuổi ra ngoài và không còn cách nào khác ngoài quay lại với Raven Brooks, thị trấn từng ám ảnh cậu. Nơi đây không còn giống như những gì Nicky từng nhớ trong quá khứ, bởi sau nhiều thảm kịch và bê bối, nó gần như đã bị bỏ hoang và căn nhà hàng xóm chỉ còn là một đống hoang tàn, gần như vô hại trong mắt Nicky. Nhưng đây cũng là lúc bóng ma quá khứ quay lại. Ngay trên đường phố Raven Brooks, Nicky bất ngờ gặp gỡ thứ đó, một sinh vật siêu nhiên có lẽ được tạo ra từ những ký ức kinh hoàng khi bị giam giữ. Cậu bé nghĩ rằng mình bị ảo giác nên trở về nhà mình và lăn ra ngủ với hy vọng sẽ reset được mọi thứ. Nhưng đây cũng là lúc cuộc phiêu lưu cuối cùng của Nicky bắt đầu. Bừng tỉnh bởi một tiếng hét của trẻ em, Nicky nhìn ra cửa sổ căn phòng của mình và phát hiện ngôi nhà con Peterson vẫn đứng đó và trông quái lạ, phi thực tế hơn bao giờ hết bởi những ký ức kinh hoàng của cậu khi còn bé. Cậu quyết định quay trở lại căn nhà này một lần nữa, nhưng lần này Nicky có những trải nghiệm siêu thực hoàn toàn khác biệt với những gì một con người bình thường có thể làm, chẳng hạn như double jump. Nicky dùng những kỹ năng mới của mình để vượt qua những thử thách trong ngôi nhà, thứ mà nay còn to lớn hơn và phức tạp hơn rất nhiều, để tìm đường trở lại căn hầm của ngôi nhà gia đình Peterson. Khi Nicky thành công đi vào tầng hầm, cậu nhận ra rằng cũng như ngôi nhà phía trên nó, tầng hầm này đã trở nên cũ kỹ hơn và kỳ quái hơn. Cậu cũng phải chiến đấu với một ông Peterson khổng lồ và bảo vệ phiên bản trẻ con của mình khỏi những ký ức kinh hoàng đã ám ảnh cậu từ sau lần bị nhốt. Mỗi lần thành công bảo vệ đứa trẻ, Nicky của hiện tại sẽ to lớn hơn một chút cho đến khi đủ sức để tay đôi với đối thủ của mình. Cuối cùng, cậu đánh bại đối thủ và nhìn thấy một khung cảnh mới.
Ông Peterson rầu rĩ trong một ngôi nhà nhỏ hẹp và ông vùng dậy như để đuổi theo bạn, nhưng rồi lại dừng lại và quay đi. Ngay kế bên căn phòng của ông Peterson là một bóng đen bé nhỏ, nhưng nó đại diện cho ký ức đau buồn mà ông Peterson không bao giờ có thể vượt qua sau khi mất đi những người yêu thương nhất của mình. Trò chơi sẽ kết thúc tại đây và game thủ sẽ phải chờ đến khi Hello Neighbor 2 ra mắt để biết được điều gì sẽ xảy ra tiếp đó. Lời kết. Dù chỉ đạt những thành tích không quá ấn tượng, Hello Neighbor vẫn thu hút được lượng lớn game thủ quan tâm bởi cốt truyện ẩn chứa nhiều điều bí ẩn cùng vẻ ngoài dễ thương nhưng bên trong thì hắc ám như đêm 30 của nó. Với việc phần 2 của game sẽ được ra mắt, game thủ sẽ được biết thêm nhiều tình tiết mới về trò chơi. Nếu không thể chờ đợi, bạn nên tìm đọc bộ tiểu thuyết 7 tập của Hello Neighbor chứa khá nhiều tình tiết thú vị về các nhân vật trong game, từ nhân vật chính Nicky, hai anh em Aaron, Maya lẫn ông Peterson tội nghiệp. Cũng đừng quên subscribe kênh YouTube Mọt Game để không bỏ lỡ những video thú vị vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7 chủ nhật hàng tuần nha. Game đang cảm nghiệm ở trong đây, Kim là bàn mất định